Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của tập 68 Mục Thần Ký, quốc sư Duyên Khang vừa đặt chân về đến phủ đệ, liền cảm thấy lòng sinh cảnh giác, không khí yên tĩnh đến rợn người. Thay vì đi cửa chính, ông phi thân nhảy thẳng vào trong, đập vào mắt là cảnh tượng đám người hầu và thị vệ bị trói chồng chất lên nhau như đống củi. Đáng chú ý nhất là tiểu độc vương phụ Nguyên Thanh, tên gia họa này bị lột sạch xiêm y, trói gô và treo ngược trên đỉnh đại sảnh. Người trong phủ truyền tai nhau rằng có ma quái lộng hành, kẻ đột nhập đã ra tay nhanh đến mức huyết ảnh vô hình, khiến nạn nhân chưa kịp nhìn thấy gì đã bị phong ấn toàn bộ tu vi lẫn thần tàng. Kiểm tra kho báu, quốc sư càng thêm sững sờ khi thấy phong ấn vẫn còn nguyên vẹn, nhưng bên trong đã trống rỗng. Trên tường, nơi vốn treo bức tranh kiếm thần, nay chỉ còn lại dòng chữ siêu vẹo đầy khiêu khích. Quốc sư, chân của ta lấy lại, đống bảo bối, ngươi thu gom ta vui lòng nhận, ân oán giữa chúng ta đã thanh toán xong, không cần cảm ơn ta. Lút sạch đồ trong phủ thì cũng thôi đi, nhưng tên trộm quái đản này còn khiến cơn giận của quốc sư lên đến đỉnh điểm khi ông phát hiện hắn không chỉ lấy lại cái chân bị chặt năm xưa mà còn ngang nhiên ăn dầm nằm dề trong phủ. Hắn ngủ trên giường của quốc sư rồi phong uế bừa bãi, thậm chí còn tiểu tiện vào ấm trà trong thư phòng, phá hỏng toàn bộ sự thanh tịnh của ông. Quá đỗi tức giận, quốc sư vứt hết đồ đạc ra ngoài rồi kêu người sắm sửa lại toàn bộ. Tuy nhiên, bi kịch thực sự ập đến ngay sau đó. Gia nhân nói rằng quốc sư đã hoàn toàn cháy túi. Bổng lộc chưa đến kỳ, tiền thưởng chưa có, lại phải chi tiêu cho đủ loại lễ lạt ma chay cưới hỏi, trong nhà không còn một xu dính túi, cũng chẳng có đồ vật gì đáng giá để cầm cố. Đường là đệ nhất nhân dưới gầm trời lại rơi vào cảnh khốn cùng, không thể vay mượn, bạn bè đồng liêu vì sĩ diện và nợ cũ chưa trả. Sau một hồi suy nghĩ, quốc sư cảm thán nói: ta biết ai có tiền, có thể mượn được. Hắn ra tay hào phóng, đi vay tiền hắn cũng không tính là mất mặt. Cũng trong lúc này ở Sĩ Tử Cư, Tần Mục trở về phòng thì sững sờ khi thấy sân chất đầy linh dược quý giá cùng một cái chân và một cánh tay đang được ngâm trong vạc thuốc. Bước vào phòng, hắn vỡ òa xúc động khi gặp lại Mã Gia và người què. Hai lão già ngoài miệng thì cứng rắn chối đẩy: tiểu tử thúi, chúng ta không phải đến thăm ngươi. Đừng tự mình đa tình, nhưng thực chất đã vượt ngàn dặm xa xôi, mang theo tay chân bị chặt đứt đến nhờ Tần Mục nối lại. Để xua tan không khí ủy mị, ba ông cháu lôi chuyện cũ ra trêu chọc nhau, từ chuyện người què trộm cái chân từ phủ quốc sư đến chuyện Tần Mục hồi bé đái dầm bị bà đòi đem cho người khác nuôi. Sau khi tám chuyện một hồi, Tần Mục liền chủ động kiểm tra thương thế. Hắn xác định cánh tay của Mã Gia được đặt trong Thiên Phật Tháp, ngày đêm nghe tụng kinh nên sinh cơ vẫn dồi dào. Ngược lại, cái chân của người què thì có mùi ngũ vị hương và khói, như thể đã bị quốc sư sấy khô làm thịt dự trữ. Hắn trêu chọc khiến người què tái mặt vì sợ, sau đó mới khẳng định có thể dùng y thuật hồi sinh tay chân cho cả hai. Đúng lúc này, Hồ Linh Nhi báo tin quốc sư Duyên Khang đến thăm. Tần Mục vội giấu hai vị trưởng bối vào trong rồi ra cửa tiếp đón. Vị quốc sư uy chấn thiên hạ, người đàn ông trung niên uy nghiêm thường ngày này lại đứng khép nép ngoài cửa, mất tự nhiên một lúc lâu mới lúng túng mở lời: tiến sĩ Thái học gia tài bạc triệu, có thể cho mượn chút tiền hay không? Trước sự ngạc nhiên của Tần Mục, quốc sư than thở rằng do đi chinh chiến xa nhà, phủ đệ bị trộm khoáng sạch, giờ lại phải đi phúng viếng trấn Bắc Vương nên túi rỗng tuếch. Ông tính toán chi ly, chỉ dám mượn đúng một tháng bổng lộc là 800 đại phong tệ để qua cơn khó khăn. Nghe vậy, Tần Mục hào phóng sai Hồ Linh Nhi mang ra hẳn 1000 đại phong tệ. Khi được hỏi sao lại nghèo đến thế, quốc sư thản nhiên đáp: ngoại vật quá nhiều sẽ ảnh hưởng tu hành và trí tuệ, dục vọng ít, tiền tài liền không quan trọng như vậy. Cầm túi tiền trên tay, ánh mắt quốc sư chợt lóe lên, ông mỉm cười đầy ẩn ý, hướng ánh mắt vào trong nhà rồi lên tiếng nói: trong phòng ngươi còn có người khác, một nhân vật rất mạnh mẽ, như là một vị Như Lai ngồi ở đó, lù lù bất động. Không đúng, hẳn là hai người. Thân thể người kia tương dung với đất trời, thân pháp rất cao minh, suýt chút nữa khiến ta không để ý đến hắn. Tiến sĩ, sao không mời ta vào ngồi một chút? Tần Mục khéo léo từ chối lấy cớ người nhà bị thương. Quốc sư cũng biết ý không vạch trần rồi vội vã cáo từ. Sau khi quốc sư đi, người què mới nói: thật là ông chẳng lấy được mấy đồng từ phủ quốc sư nghèo rớt mồng tơi kia, thứ quý giá nhất trộm được là bức tranh kiếm thần do người Đức vẽ. Sau khi chuẩn bị xong xuôi, Tần Mục bắt tay vào việc trị liệu. Hắn dùng tinh huyết của hai người để nuôi cấy chu nhan cổ, một loại trùng độc Nam Cương chuyên ăn tế bào hoại tử để làm sạch vết thương. Tiếp đó, Tần Mục thi triển tạo hóa địa nguyên công, biến một hạt giống thành cây lê ra hoa kết trái trong nháy mắt ngay giữa phòng để làm thuốc dẫn, kích thích sinh cơ. Chứng kiến một màn này, Mã Gia kinh ngạc thốt lên: con luyện không sai, ta đoán Tư lão thái bà đi lệch rồi, dương thần thoải mái vạn vật, lẽ ra phải dùng như thế này. Sau khi trị thương cho hai người xong xuôi, Tần Mục bế quan tu luyện cảnh giới ngũ diệu. Khi hắn hóa thân thành Trấn Tinh Quân, đầu người mình rắn, sau lưng bỗng xuất hiện một cánh cửa bí ẩn và trên tay cầm một cuốn sách hư ảnh viết bằng chữ nòng nọc, hoàn toàn khác biệt với văn tự thế gian. Đang không biết chuyện gì xảy ra thì một giọng nói đầy ma tính bất ngờ vang lên trong đầu hắn: chớ suy nghĩ lung tung, đây là chữ viết của Udo, cỡ sinh linh nhỏ bé yếu ớt như ngươi, làm sao có khả năng nhận ra chữ Udo chứ? Tần Mục kinh hãi nhận ra kẻ lên tiếng chính là Đô Thiên Ma Vương. Hóa ra, tên ma đầu này chưa từng rời đi mà vẫn âm thầm ký sinh trong cơ thể hắn, mượn đôi mắt hắn để nhìn ngắm thế giới, thậm chí học trộm tuyệt kỹ của quốc sư Duyên Khang. Bị phát hiện hành tung, Đô Thiên Ma Vương không còn ẩn nấp mà trực tiếp ra mặt dụ dỗ Tần Mục.
Hắn tiết lộ thế giới Đô Thiên đã bị hủy diệt, chỉ còn lại bóng tối, nên hắn muốn mượn tay Tần Mục triệu hồi con dân của mình sang thế giới này để bảo tồn chủng tộc. Đổi lại, hắn sẽ dạy Tần Mục ngôn ngữ Udo để đọc cuốn sách trên tay và gia tăng sức mạnh linh hồn. Thấy chưa đủ thuyết phục tiểu tử trước mắt, Đô Thiên Ma Vương lại lên tiếng dụ dỗ. Udo là nơi quy tụ của mọi linh hồn, do Thổ Bá Đại Đế cai quản. Ngươi nắm giữ chữ viết của Udo, pháp thuật của Udo sẽ tăng lên hồn phách của ngươi, đây mới là nấc thang thành thần. Tần Mục dù biết mình đang giao dịch với quỷ dữ và tính mạng, nhưng ngàn cân treo sợi tóc, trước luồng ý thức tà ác trong đầu, nhưng tình thế bắt buộc và khát vọng sức mạnh đã khiến hắn gật đầu. Tuy nhiên, với bản tính cẩn trọng và tinh danh được rèn giũa từ Tàn Lão Thôn, Tần Mục không dễ dàng tin lời ma quỷ. Hắn dõng dạc tuyên bố, ta và ngươi ký kết minh ước, ngươi gọi ma, gọi con dân của ta truyền cho ngươi ngôn ngữ Udo. Vi phạm lời thề, đích thân Thổ Bá sẽ tới thu hồn phách người vi phạm. Đến đây thì cũng hết tập 68 mục thần ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.